Vâng, xin chào tất cả các bạn. Thì sau đây sẽ là trải nghiệm cái phiên bản tu chân 3 nha các bạn, để xem là ở tu chân 3 thì đánh đấm sẽ như thế nào. Thì Hòa Văn phái Phật này thì sẽ theo súp nha, không mặc đồ đan, mặc đồ nghiêng về súp. Bên phía Hắc Bang chỉ mới có một Hoài Quang, một Liệt Sơn xuất hiện thôi. Nhìn chung đánh nhau ở bên ngoài thì cái map nó rộng quá thì nó chạy cũng khá là xa. Nhìn chung là đam bóng Hoài Quang khá tốt các bạn. Các bạn thấy thì Hoài Quang có thể kết thúc khá là ổn. Như vậy là đã có phần thương cấp xuất hiện rồi. Phải chón em phần thương cấp này mới được. Hắc Bang thì đội hình đang có vẻ rời rạc, đã bị hôn mê. Như vậy là khả năng dính hôn mê của Thiên Âm Tự từ xa rồi. Không biết là Thiên Âm Tự đang đứng đâu. Như vậy là phía Hắc Bang là bắt đầu có Quỷ Vương Tông rồi ha các bạn. Như vậy là bắt đầu Trung khá đông. GM thì BK kiểu gà thôi, cho nên GM BK thiên về súp, phá con Liệt Sơn này lại. Liệt Sơn bắn tỉa.
Bị nhốt. Trên màn ảnh của các bạn là trận chiến giữa Hắc bang và Bạch bang. Nói chung đây là cái phiên bản trải nghiệm tu chân 3 nha các bạn, cho nên là kill cũng khá là ít. Mọi thứ nhìn có vẻ rất là đơn sơ. Nãy giờ mình quên dùng bét, cho nên có lẽ là cái đép của mình nó không có được tốt. Xiao chón xiao nè. Nói chung là do mặc đồ cũ cho nên là đam là khá thấp thôi các bạn, kết thúc không nổi. Mình chỉ đánh sub thôi. Bắt cái em phần thương cốc này mới được. Thủy su, bắt thủy su lại. Chết rồi. Bị chưa ai. chạy nha các bạn, hết MB để sử dụng. Đang bị truy sát, bị một em quỷ Vương Tông đuổi theo. Đồng đội của mình đâu rồi? Đồng đội không có trợ giúp gì hết. Chạy ngang lửa. Sắp chạy đâu cũng gặp kẻ địch.
Sắp hồi rồi. Ok, hồi máu, hồi MB. Nói chung là mình chưa có hụt cái kêu của phần hưng cấp nữa, cho nên là cũng hợp văn phái ha, cho nên là cũng đang chưa biết gọi là đánh như thế nào. Vậy là phía bên kia có phần thân cốc, cho nên cũng khá là khó chịu. Lại bị rút MB rồi hả các bạn. Cắm thật tới mấy giây nữa chết, khả năng mình sẽ không qua khỏi, chỉ là bây giờ chạy thôi các bạn. Rồi như vậy là chúng ta đã rồi bị rút MB tiếp rồi. Nói chung là đánh kiểu tu chăn ba này thì nó không có theo cái kiểu mà one hit quá nhanh như các bạn chơi những cái kiểu tầng 5. Mặc độ cái tốc độ đánh nó sẽ chậm hơn. Đang bị rút MB rồi, phải chờ một thời gian nữa mới hồi lại được MB. Nói chung bên đó có một phần hưng cốc lợi hại quá, chúng ta thiếu mà phải me khống chế cái còn phần hưng cốc này. Thủy xu ạ. Bị rút máu hả các bạn. Hiện tại là phía Bạch Bang cũng đã có phần hưng cốc rồi các bạn, đặc biệt là có một thiên âm tự giữ cửa. Hỷ xu.
Như vậy là chúng ta thấy là vai trò của phần thân cốc cũng khá là cao. Nói chung là hầu như là ở phiên bản 12 trở xuống thì đến trận phải có phần thân cốc rồi. Tình hình là thiếu quân, cho nên là bây giờ phải bên đây đánh lại không có bật ti gì hết, hàng gì các bạn. Mạnh ai nấy chiến à.
chưa chỉnh. Bị rút máu rồi. Đây là đồ cộng không nha các bạn nào chưa có pháp bảo luôn. Nói chung là các bạn vào các bạn làm mặt thì vèo cái là được. Nói chung là QM thì đánh cho vui thôi các bạn, chứ trình độ BK thì không có nha. Các bạn chỉ việc tạo nhân vật và các bạn hầu như các bạn cũng không cần phải làm gì, khoảng 20 phút là xong mặt thôi. Mấy cái đồ này ở shop có bán hết rồi, chỉ việc lại shop mua và sử dụng thôi. Còn bạn nào muốn đẹp thì ép cộng lên. Tuy nhiên thì thực tế giữa cộng 1, không cộng cho đến cộng 8 thì nó cũng chả có lệch bao nhiêu, chỉ một lần chịu đam thôi, cho nên nó cũng không có quan trọng gì cái vấn đề cộng hay không. Một số bạn siêng thì các bạn cộng cho nó đẹp, còn các bạn lời thì các bạn khỏi cộng cũng được, nó không ảnh hưởng gì.
phần thân cốc nó bị ám sát. Bị bị vây.